Xin chào quý vị và các bạn, xin chào các bạn nha, xin chào quý vị và các bạn nha. Chào quý vị và các bạn. Hôm nay thực chất là cái chuyện về Tỉnh Thất Bồng Lai thì tôi cũng từ lâu rồi cũng muốn làm rất là nhiều. Tuy nhiên thì chưa hiểu biết lắm về cái vấn đề nội dung của cái Tỉnh Thất Bồng Lai này, vì vậy mà cứ lần khân chưa làm. Tuy nhiên hôm nay thì gặp một cái vấn đề về anh Trần Đình Nguyên, từ một chia sẻ của kênh chia sẻ di trú đã nói khá là rõ về cái anh Trần Đình Nguyên này. Tuy nhiên có một cái vấn đề rất là lạ, đó là cái anh này thì là người Việt gốc Hoa và sống ở Canada. Thì theo như suy nghĩ của cá nhân tôi thì tôi thấy rằng đây chúng ta có thể nói luôn là anh này là người Hoa, phải không ạ? Người Hoa gốc Hoa, chứ bây giờ lại là người Việt gốc Hoa thì tôi cũng không hiểu là nó như thế nào. Chắc là có một cái vấn đề ẩn khúc ở đằng sau nào đó chúng ta chưa được biết đến. Thì đây cũng là một cái nghi vấn khi mà tôi nghe thấy người ta đã chia sẻ lên cộng đồng mạng là như thế. Thì một cái điều nữa đó là cái vấn đề về Tỉnh Thất Bồng Lai. Thì anh này cũng là một người khá là quen thuộc với cái thông tin về Tỉnh Thất Bồng Lai, về những cái lùm xùm về vấn đề này. Tuy nhiên thì ở đây thì có lẽ rằng anh này cũng là một YouTuber, và bên cạnh làm YouTuber thì anh này cũng làm một số công việc như là cho vay cầm đồ, hay là một số các cái cửa hàng có một số các cái loại khác nữa như là instrument, vân vân, music đấy. Đây thì bên cạnh đó thì anh ta cũng thuộc diện cũng là quan hệ xã hội rất là phức tạp. Vì vậy thì chúng ta thấy rằng là đối với cái Tỉnh Thất Bồng Lai thì chúng ta thấy là xung quanh có rất nhiều những cái vệ tinh, có thể hiểu rằng là luôn luôn là có hai phe đối kháng lẫn nhau, đó là một phe chính nghĩa và phi chính nghĩa. Thì chúng ta được hiểu rằng là phe chính nghĩa rằng là bảo vệ những cái đúng, những cái sai trái thì sẽ lên án, và như vậy. Và cái phe kia thì là điều ngược lại. Tuy nhiên thì đối với suy nghĩ, đấy là một suy nghĩ của riêng cá nhân tôi, bởi vì tôi thì cũng chưa thấy một cái bằng chứng nào để xác minh và làm rõ được cái nào là thật, cái nào là giả. Tuy nhiên thì gần đây thì kênh luật sư Quốc Dũ có đưa lên những cái bằng chứng của một cái Tỉnh Thất Bồng Lai thật, và tất cả những cái thông tin hồ sơ giấy tờ thì kênh luật sư Trần Quốc Dũ đã đưa lên thì hồ sơ khá là rõ ràng và có dấu đỏ của cơ quan chức năng đàng hoàng. Tuy nhiên thì đây là góc nhìn của cá nhân tôi, thì thấy rằng là nếu là một cái Tỉnh Thất Bồng Lai thì thật thì hiển nhiên là tất cả mọi giấy tờ đều hợp lệ, và tất cả mọi người đều có thể nhìn thấy một cách nhanh gọn lẹ khi mà cần đến, đúng không ạ? Chúng ta có thể có ngay và xuất trình ngay. Tuy nhiên thì ở bên Tỉnh Thất Bồng Lai kia, và có thể nay là đổi tên thành Thiền Am bên bờ vũ trụ, thì chúng ta thấy rằng là thứ nhất đó là ở bên Phật giáo thì đã không công nhận đây là một cơ quan đại diện cho Phật giáo, và cũng không được cấp phép. Thì đó là cái điều mà chúng ta đã được nhìn thấy một cái quyết định. Thì chúng ta thấy rằng là đây là một cái điều mà Nam của chúng ta vẫn biết rằng là Phật giáo là một đạo chính thống của chúng ta, và được nhà nước pháp quyền cho phép hoạt động. Vì vậy khi mà đã không có giấy phép hoạt động thì như vậy chúng ta cũng là một cái vi phạm thứ nhất, phải không ạ?
Thì bên cạnh đó thì cũng còn một số rất là nhiều vấn đề lùm xùm có liên quan, và có rất nhiều những cái YouTuber có những cái khúc mắc lẫn nhau. Thì cái điều này là cái điều hiển nhiên trong cuộc sống. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta làm bên chính nghĩa thì thấy cái sự sai trái thì không thể chấp nhận được, và cái bên mà phi chính nghĩa chẳng hạn thì họ hiển nhiên là cái đương nhiên là trong cái suy nghĩ của họ thì họ không thấy được điều đó, và họ đương nhiên là họ bênh vực cho bên phe phái của họ. Vì cũng khá là nhiều cái xích mích lớn nhỏ cứ nói qua rồi lại nói lại. Thì bên cạnh đó thì cũng có cái sự tham gia của thầy Thích Nhật Từ. Thì thầy Thích Nhật Từ cũng là một thầy trụ trì và cũng gọi là có học thức. Thực chất thì luật sư Quốc Dũ cũng đã thực hiện cái việc đó là đưa đơn để kiện Toán Trần vì tội vu khống thầy Thích Nhật Từ. Tuy nhiên thì trên một số cộng đồng mạng thì có nói rằng là khi mà đã đi tu rồi thì không còn tham sân si nữa, và cũng không màng đến chính sự hơn kém hay là đúng sai hay là bất kỳ một cái điều gì. Tuy nhiên thì ở xã hội hiện tại thực tế thì chúng ta thấy rằng là tất cả Phật pháp hay đạo luật nào thì chúng ta cũng đều hướng con người đến cái chân, cái thiện, cái mỹ, đều hướng đến những cái tốt đẹp, cái lành mạnh, cái sự sáng suốt của tất cả mọi người, và cái sự lượng thứ, cái sự bao dung của tất cả mọi người. Tôi tin rằng cái điều mà thầy Thích Nhật Từ và đã yêu cầu Toán Trần phải xin lỗi thì cái điều này là cái điều hiển nhiên là như vậy. Bởi vì sao tôi lại nói như thế? Bởi vì một con người khi mà không tham sân si nữa thì sẽ không bao giờ cần đến những cái thứ đó. Nhưng cái suy nghĩ như thế hoàn toàn sai. Lúc đầu tôi cũng có thoáng nghĩ như thế. Tuy nhiên thì tôi nghĩ sâu hơn một chút nữa thì tôi thấy rằng là nếu như đã đi tu thì chúng ta không cần phải phân biệt đúng sai. Chúng ta không cần phân biệt đúng sai, và chúng ta không quan tâm. Dù ai nói ngả nói nghiêng thì lòng ta vẫn vững như kiềng ba chân. Chúng ta không cần phải quan tâm đến cái sự thị phi ở ngoài đời. Tuy nhiên thì cái điều đó thì tôi cũng nghĩ đó thì lại là điều sai. Bởi vì tất cả các cái đạo mà chúng ta theo đều hướng con người đến cái chân thiện mỹ. Bởi vì là nếu như chúng ta có thể bỏ qua bất kỳ những sai trái nào của một người nào ở ngoài xã hội, ở trên mạng xã hội, thì vô hình chung là nếu như chúng ta không làm rõ thì vô hình chung chúng ta đã tiếp tay cho những kẻ làm sai đó tiếp tục làm sai. Bởi vì sao lại như thế? Bởi vì khi chúng ta không làm cho họ biết rõ rằng là họ sai thì họ sẽ cho rằng là họ đúng, và như vậy thì sẽ dẫn đến cái sai rồi lại sai. Vì vậy chúng ta phải làm rõ pháp luật. Dựa trên pháp luật, chúng ta phải làm rõ pháp luật dựa trên bản án công lý của bản thân, tư cách đạo đức của bản thân chúng ta, để giáo hóa những con người mà chưa hiểu được đạo lý, chưa hiểu được đạo luật, chưa hiểu được đúng sai. Cần phải nhận biết rõ để mà còn sửa để không phải để cho bản thân người đó mà để cho xã hội, không làm ảnh hưởng đến xã hội. Và như vậy sẽ ảnh hưởng tốt đến xã hội. Xã hội sẽ nhìn nhận được, sẽ có niềm tin nơi Phật Pháp, sẽ có niềm tin nơi nhà nước, và sẽ có niềm tin vào
những người thi hành luật pháp. Điều đó thì là cái điều vô cùng quan trọng. Bởi vì khi mà thầy yêu cầu Toán Trần xin lỗi thì lập tức thầy đã rút đơn. Như vậy thì chúng ta càng thấy rõ hơn rằng là tất cả mọi người đều nếu như mà nói rằng là thầy đã đi tu rồi mà còn đi kiện thì cái điều đó đã sai rồi. Và sau khi mà Toán Trần xin lỗi thì thầy Thích Nhật Từ đã bỏ qua. Tuy nhiên thì Toán Trần lại quay lại đòi kiện thầy Thích Nhật Từ. Vì sao lại đưa ra hình ảnh xin lỗi của Toán Trần ra mạng xã hội, đưa lên mạng xã hội để mọi người cùng thấy. Như vậy chúng ta biết rằng là khi Toán Trần nói xấu thầy Thích Nhật Từ ở trên mạng xã hội thì Toán Trần có xin phép ai hay không, và cái điều Toán Trần nói có đúng hay không. Đấy. Nhưng ngược lại khi thầy Toán Trần nói là chưa được sự đồng ý của Toán Trần thì thầy đã đưa lên mạng xã hội. Tuy nhiên thì điều đó là hoàn toàn đúng. Thầy đưa lên là đúng, Toán Trần đưa lên là sai, bởi vì Toán Trần nói sai sự thật. Còn thầy Thích Nhật Từ đưa lên là đúng, bởi vì sự thật là Toán Trần đã làm sai thì Toán Trần phải xin lỗi, thì Toán Trần là đúng và thầy Thích Nhật Từ cũng đúng. Nếu như Toán Trần còn đòi kiện lại thầy Thích Nhật Từ vì phải xin phép thì Toán Trần lại hoàn toàn sai. Bởi vì theo như luật pháp có đi ra luật pháp thì cũng sẽ phán xét như thế thôi. Bởi vì khi Toán Trần đưa những cái điều sai trái lên mạng xã hội và khi mà đã nhận thấy mình sai thì xin lỗi là cái chuyện cũng đương nhiên. Nếu như Toán Trần thực sự cảm thấy mình sai, cảm thấy hối lỗi thì không bao giờ còn đưa ra là kiện thầy Thích Nhật Từ nữa. Nhưng thực tế thì theo như mạng xã hội đã chia sẻ thì có lẽ chăng đây là theo suy nghĩ, theo quan điểm ý kiến của cá nhân tôi thì có lẽ rằng Toán Trần chưa thực sự thấu hiểu được cái đúng cái sai, và chưa thực sự thấu hiểu được cái lời xin lỗi của mình nó có giá trị đến mức như thế nào và nó có trọng lượng đến mức như thế nào. Thực sự mọi người sẽ đánh giá cao nếu như Toán Trần biết sai và xin lỗi. Tuy nhiên thì cái nhìn đó lại ngược lại, nếu như Toán Trần cho rằng cái thông tin mà Toán Trần xin lỗi bị đưa lên mạng xã hội thì Toán Trần đòi kiện lại, thì cái điều đó lại phải nhìn góc độ ngược lại. Đó là Toán Trần hoàn toàn chưa hiểu gì về cái việc sai trái của mình, mà chỉ làm vì đã vào thế, vì đã công an đã vào cuộc, vì vậy chính quyền đã vào cuộc, vì vậy Toán Trần chỉ làm để cho xong chuyện mà thôi, chứ thực tâm thì vẫn chưa hiểu và chưa thực sự là ăn năn.